cháu đi trước khi đi ngủ nó cũng học một trận nhé. Cho nên thế này nhé. Tất cả các loại thuốc thì có thuốc uống Các vào bạn để có cho bạn có khi tao phải làm anh mua chủng đấy có à? anh không mua được Nhưng mà tên thuốc thì cha bé đi về đậm hẳn đấy nhá đó đó là gì mất nó Ui, chẳng hạn, để nó coi là đúng rồi. thì có đổi họ nữa. Đổi họ. Bác sĩ đổi họ rồi. Cái này đó, nó cháu bán ạ. Thì phải có phải là đi đổi là hay phải có năng lực có những cái gì có cái bây giờ trà lên này eo có xem những em chưa của cũng bảy cái này không cho tính lại Không hay cũng một tiêm về để làm. ông nhà có con chết mà nhá nhá chờ lại giặc quá cho lên mình thấy sáng sớm thì con đến không, nếu mà nói thì là các bạn là chiều xuống dưới chặng nhưng không có đường chặng. Ở trong ấy là trong cái kẹt. ơi em tiêm về chú Lam tiêm về có đau con này. Nóng quá con ạ nha bổ ra đây cái đầu cho nhé nóng nhé bác sĩ dặn là cái mũi này là tiêm sốt đây con nhá nên là con ngoan nhá thấy chưa bố lo con sốt lắm cho con ốm ấy nhá được hôm nay bố không đi làm gì nữa nhá ở đây để chăm sóc con nghe chưa rồi chiều nay trời sắp tối rồi nhỉ con mệt nhé con có mệt không? Bà thương. Nghỉ ngơi không nhỉ? Con mệt rồi đấy.
Ngồi đi con nhé. Đây con lại sốt nóng đấy.
Đây có bác quả liền. Nhiều quá.
gửi cân nhé. Bốn củ này bà bán bao nhiêu tiền đây? Bán vợ nét bây giờ đến xưa rồi đây. Thôi, kiếm tiền.
con em nhá. Ăn nhiều mà nhá. Hôm nay làm với bố mệt lắm phải không? Bố ở đây con nhé. Rồi, con đồng dừng chơi nhá, để bố làm việc nhá. Rồi con gà nhá. Ôi.